cô gái nào đầu tiên mà anh bón đồ ăn cho đây? Em học văn hóa Việt Nam, họ bảo là uống rượu không khà, đàn bà không thích. À, ok. Cá hấp giống tiếng Việt đây, hấp lên. Cái món này sẽ cuộn chua chua cay cay một chút. Món này họ sẽ nấu với hải sản. Món này là khi mình xay để uống, ăn món này sẽ xay. Thử luôn nào. Đây là còn một món rất nổi tiếng ở Lào là món o lảm. O lảm. Vinh ra vùng trùng nhá mắt. Rồi em học được một câu. Trai Việt Nam vừa đẹp trai này còn ga lăng. Tuy hơi lăng nhăng nhưng được cái giàu. Ai hơi lăng nhăng? Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với video tiếp theo kênh Sapa TV. Hiện tại thì mình với cả em Thống này, chị Thủy là đang có mặt tại Hà Nội các bạn ạ. Và hôm trước thì anh em có lên kế hoạch là sang đi chơi Tết của người Lào, Tết năm mới của người Lào. Nhưng vì lý do là bên Lào có quốc tang, đó nên là anh em mình sẽ dành vào cái dịp khác để qua quay chia sẻ với các bạn. Với cả là mình nghe thông tin trên mạng cứ mấy trăm người hẹo dõng vào nhau rồi mình hốt lắm. Đó. Thế thì Thống ở đây khỏe với cả chị Thủy khỏe chứ? Em vẫn khỏe. Khỏe bình thường. Khỏe bình thường. Thế giờ này thi hậu sắp xếp đến đâu chị? Hậu biển đảo 2025 thì Hậu biển đảo 2025 đang trong giai đoạn tuyển sinh. Đang tuyển sinh. Và đang tất cả dốc hết sức, hết sức để vào các sân khấu. Thí sinh chỉ cần luyện tâm hồn đẹp để tỏa sáng. Đấy. Tất cả các em gái tuổi đời từ bao nhiêu nhỉ? Từ 18 đến 27 tuổi. Vâng. Ai có nhu cầu muốn đi thi Hoa hậu biển đảo 2025 thì cứ liên hệ với cả chị Đàm Hương Thủy. Đấy, Facebook là vâng, Hải Sapa TV. Đấy, em Thống luôn. Thống đẹp trai này chắc là nguy hiểm. Vâng. Thì Thống hôm nay là em hôm nay thì nhân dịp là Tết cổ truyền của người Lào, Bun Pi May. Chúng ta thay vì sang Lào thì chúng ta sẽ ăn Tết với người Lào tại quán Lào ở Hà Nội. Người Lào là ai nhỉ? Ở đây là có một bạn học thạc sĩ người Lào, cô gái Lào. Quan hệ gì với Thống? Bạn bè thôi. Con gái à? Con gái. Ok, cái này được đấy. Chúng ta vào nhé. Ok. Và ngày hôm nay thì anh em mình sẽ đi giới thiệu ẩm thực của người Lào ở Hà Nội. Theo như Hải được biết thì em Thống chia sẻ thì đây là quán duy nhất của người Lào. Gần như là quán duy nhất luôn. Ở Hà Nội các bạn ạ. Do chủ cũng là người Lào. Chủ người Lào luôn. Chủ ở đây không, quán Lào của người Lào, các món ăn Lào, bia Lào mang từ Lào sang thì đây là quán Lào. Có nghĩa là cái gì cũng của Lào. Đúng rồi, chính xác. Mình lại được uống bia Lào. Ok. Thật ra hôm trước ấy là mình sang bên Lào mình uống bia Lào nhưng mình thấy cũng rất là ngon. Nhưng mà nếu mà về Việt Nam mình vẫn thích vị của Việt Nam hơn. Đúng rồi. Và hôm nay mình vào quán Lào mình uống bia Việt Nam. Ok. Bia Việt Nam thì em có nhá. Bia Camel Cheetah. Kết hợp bia Camel với lại món ăn của Lào. Đúng rồi. Đấy. Đi, là thôi. Đây. Đây là quán Lào này nằm ở 59 Nguyễn Khánh Toàn, Dịch Vọng, Cầu Giấy, Hà Nội các bạn nhé. Đấy, decor thì đối với người Lào thì các món về đồ nướng thì rất là nhiều. Đó, đây. Ôi, quán rất là đông, full luôn. Xin chào cô. Dạ. Rồi, dạ. Đây là mẹ của Hoàng Thùy Anh, Hoàng hậu biển đảo Việt Nam. Mẹ của em. Đây là em gái này. Hello. Đây là các chú. Ngày xưa là bên Lào anh. Tối thì anh là quản lý ở bên khách sạn bên Lào. Đây. Có chào chú. Dạ. Xin chào. Vâng. Hôm trước là có gặp cô với cả em Thùy Anh ở bên Cô Tô, đảo Cô Tô. Nghe. Vâng. Đây là em Hải Sapa TV. I heard you make good sauce. Yeah, thank you. I want to buy for my barbecue. Yeah, okay. I will give you for souvenir. You don't need to buy. I buy, but I want to introduce to all my friends. Yeah. Barbecue sauce. Yeah. They always love my barbecue, so I want to introduce. Thank you. Cheers. Yeah. Hôm nay anh chị đi lên Sapa để thăm quán của. Okay, we go Sapa next time.
Okay. Yes, Papa nhé. This is my one of my manager who work with me in the hotel. Oh. These are my team who work for me. Okay. In the hotel. Yeah. Come on in. Nice to meet you. Yeah, me too. We Okay. talk a lot about you. Yeah, thank you. Yeah. Giới thiệu một tí nhá. Đây là anh Tu. Anh Tu ở Sở Nội vụ. Chào anh nhá. Còn đây là em Lun. Em Đang Lun đi học ở trường Đại học Hà Nội. Thạc sĩ. Sabadi. Sabadi Pimay. Giới thiệu với anh với lại anh Tu. Giới thiệu với anh với Lun, đây là anh Hải, chủ nhà hàng Sapa TV. Đây là cô Thủy, chị Thủy, trưởng ban tổ chức của Hoa hậu biển đảo đấy. Trưởng ban tổ chức. Thôi bây giờ chúng ta mở bia đi, làm phát là chúc mừng năm mới đi. Đây là mở bia Lào trước đi anh. Cả bia Lào cả bia Việt. Đấy, hai bên. Bây giờ năm mới cứ Năm mới là có phải làm tí bia Lào cho nó hoan hỉ anh em ạ. Đấy. Nào, lấy thêm đá đi. Ô, cái này nước rồi. Em ở Việt Nam mấy năm rồi? Em đang học thạc sĩ bên này, cái này em học đại học, em học bên này. Thực ra đây em có duyên ở Việt Nam 10 năm nay rồi anh. Có duyên 10 năm nay rồi. Em học đại học Anh đã 2014. Đâu? Từ 2014. Học xong đại học em về Lào làm việc, sẽ mới quay lại Việt Nam. Có người yêu chưa? Em luôn gặp phụ nữ hiện đại. Em chưa có người yêu. Sao? Mình ở Việt Nam là cứ nói tiếng Việt nhá. Hai người nói tiếng Việt rất là giỏi luôn mà. Anh em. Bạn này là Học cùng cháu từ đại học ấy. ở Việt Nam là 7 năm rồi. Em Hùng Hiên để. Không báo chí nữa. Báo chí à? Nay em mới đi chơi Tết ở báo chí về mà. Học á. Bây giờ thì học trường đại. Cho anh chút nữa đã. Rất tiếc là năm nay là thất hứa với các bạn không đưa các bạn đi sang bên Lào để trải nghiệm cái không khí ngày Tết của bên Lào, nhưng mà sang năm là anh em mình sẽ cố gắng, vì năm nay là cũng một phần là do quốc tang nên là anh em cũng Nói thật ra là thất hứa không phải thất hứa mà do đại quốc tang. Quốc tang Nên là chúng ta không sang được. được. Thôi bây giờ chúng ta là nâng đi chúc mừng năm mới ở đây. Sabadi Pimay. Sabadi Pimay. Wow. Yeah. Anh Hải uống bia Lào lần nào chưa? Anh uống bia Lào rồi. Sang Lào uống năm bia Lào mà. Biết luôn cả anh Hải luôn. Luôn. Ôi, luôn còn biết tên cả, nhưng mà có xem chương trình của anh không? Vâng. Em sẽ xem chương trình của anh trên TikTok và Facebook. Em hay xem chương trình của anh giới thiệu món ăn Tây Bắc của Sapa. Một cô gái Lào rất là dễ thương, xem cả mình. Thì em thích nhất cái chương trình gì? Em thấy anh mổ với con heo nuôi cả làng. Mời cả làng ăn Việt Nam ấy. Đấy nha, là có xem kênh của Sapa TV, xem mà mổ heo rồi đi ăn Tết ở bên Việt Nam các kiểu. Bạn ấy hâm mộ kênh Sapa TV mà. Thôi anh cảm ơn nhá. Quanh em hết đi. Ê đi.ภาษาลาวหมดเลย Ở Việt Nam là 100%. 50 nào không anh? 50 thì từ dưới lên. 50 dưới lên. Ok. Mời giai đẹp đi còn gì nữa chị. Sinh năm 94, một vợ 4 con. 94 à? Thế em bao nhiêu? Anh 93. 93. Ok. Chị Bốc đây là 93. Chị là 96. 93, Chị là 96. Em út ở đây.
Đây em, món gì đây? À, Gói bả, tức là gói bả. gói bả. Gói là gỏi. À, gỏi cá. Gỏi cá. Em anh mời em nhá. Sơ bay đi mai. Chúc sức khỏe nhá. Ok. Bye đi. Sao đi? Hôm nay ở trong quán thì do là năm mới nên là không khí của năm mới nó rất là vui vẻ, vui tươi, hơi ồn ào một chút nên là mong mọi người hết sức thông cảm. Đây, bây giờ anh em mình thưởng thức món gì à? Rồi chúng ta thưởng thức món này đi. Món này gọi là món gì? Món này là tiếng Lào gọi là láp bả hoặc là gói bả. Gói bả. Gói bả. Gói bả như tiếng Việt là gỏi ấy. Gỏi. Em ơi, ăn đi. Đây thử nào. Nhưng mà thực ra thì nếu giới thiệu về món là phải cái này là đầu tiên. À, cái này đầu tiên. Là phải là xôi. Cơm nếp. Vâng ạ. Xôi Lào. Xôi. Nhưng mà không được dùng nữa là ăn giống với người Lào phải dùng tay. Nghe đây này, ăn xôi là phải dùng tay. Ăn xôi với người Lào phải dùng tay. Em ăn đi, em làm bông chị xem với. Bóc như thế này, dùng tay bóc như thế này. Đấy mới chuẩn là Lào. À, chuẩn Lào. Đây. Hôm nay là rất vui khi được cô gái người Lào để giới thiệu rất là chỉn chu về ẩm thực. Đó. Người Lào có thể ăn xôi 3 bữa. Sáng, trưa, tối. Kiểu ăn xôi để khỏe lắm. Người Kinh nhá, có thể ăn 3 bữa cơm. Đúng rồi. Rồi bây giờ thử món gỏi này. Mà cái này chắc không cay lắm. Nhưng mà món của người Lào ở đây ấy, là được cải tiến rồi, ít cay đi. Không, em bảo họ làm ít cay rồi. À thế à? Cái này là không cay. Cho hai quả ớt thôi. Cái này so với món của người Lào thì đây là không cay rồi. Đây, ăn giống người Lào rồi. Đúng rồi, dùng tay. Chuẩn luôn này. Chuẩn chưa? Vâng, chuẩn người Lào ăn thì. Anh tên là Hải. Hải, vâng. Anh mời em một ly. Chúc mừng năm mới Lào anh. Chúc mừng năm mới. Anh giới thiệu anh tên là Hải. Anh là chưa có người yêu. Hay là chưa có gì? Không, anh chưa có người yêu. Chưa có yêu thật, anh nói làm. Em tên là Lun. Lun. Tên tiếng Việt là Út. Út. Vì tên của em dịch sang tiếng Việt là Út. Em cũng chưa có người yêu. À, chưa có người yêu. Okay. Anh là chưa có người yêu nhưng mà anh là một vợ 3 con rồi. Em tưởng là một vợ 2 con trừ mối tình đầu. Ok. Em xin phép uống 50 trên nhá. 50 trên mà. Thôi. 50 trên em Không nghe. Cái này cắt nha, cái đoạn này cắt nha. Hải ơi. Đó. Trong đó Hải có rất nhiều món. Anh Hải ơi. Lào. Anh Hải ơi, em xin phép này. Ok, cảm ơn em gái. Bắt tay ạ. Món nào rất thích món gỏi tôm. Gỏi tôm. Cái này là tôm súng. Ok. Cái món này hơi cay một chút. Nếu chuẩn sẽ có món tép nhảy nữa cơ. Anh mời em. Em ăn luôn nào. Ăn đi em. Xin phép. Đây, Hải ăn con đi. Em ấy là cô gái Lào đầu tiên ấy mà anh bón đồ ăn cho đây. Đây em ăn đi em. Mà ngày mùng 1 Tết. Chị. Dạ. Chị tự lấy là nhé. hôm nay rất là đặc biệt rồi. Đúng, ngày hôm nay là đón Tết cùng các anh chị. Đây là anh Hải, người rất nổi tiếng bón món ăn cho ăn. Ôi ngon lắm. Món tiếp theo là đặc sản nhất của Lào sẽ là món lạp. Lạp sẽ có thể làm từ thịt bò, thịt heo, thịt lợn ấy, hoặc là thịt trâu, thịt cá. Nhưng mà người Lào họ sẽ thái nhỏ ra hoặc là băm ra. Món lạp, cái từ lạp ấy trong tiếng Lào có nghĩa là khúc.
Nên các ngày lễ quan trọng trong lễ hội hay là ngày lễ quan trọng của người Lào sẽ có không thể thiếu món này. Đám cưới này, tân gia này, các thứ đều có món lạp. Vì cái từ lạp có nghĩa là phúc. Phúc. Vâng, sẽ có ý nghĩa rất quan trọng. Nên không có lễ hội nào mà thiếu món lạp. Chính xác. Vâng. Anh có vào cái làng của người Lào ở Lai Châu ấy, ở Tây Bắc ấy, mà họ cũng hay ăn món lạp lắm. Nhưng mà thường món lạp là cái món họ hay làm kiểu thịt sống ấy. Ở Lào sẽ có hai loại, một là sống, một là chín. Là chín đúng không? Vâng, cái này là chín. Cái này sống đấy. Không, cái này là chín. Bình thường thì sẽ có món sống. Họ sẽ chia nấu xong hết, họ sẽ chia một phần là đi làm chín, một phần là có thể ăn sống. Có những người họ không ăn. Nhưng mà anh thích ăn sống hơn. Vâng. Ngon, món lạp này ngon lắm. Nếu thì theo họ thường băm ra. Ngon. Vâng. Ngon. Ăn với xôi. Ăn chuẩn người Lào sẽ dùng tay này, làm như thế này, bóc như thế này này. Như thế này. Chuẩn người Lào. Làm đi. Phải nói là các bạn ạ, đây là một food reviewer rất là triển vọng các bạn ạ. Tuyệt vời. Dùng tay bóc. Vâng. Đúng rồi. Đấy mới chuẩn. Làm như thế. Không? Đây là bên lớp tu. Chị gái dùng thử thế nào? Ăn theo kiểu Lào nào? Kiểu này. Đúng rồi. Phong tục Lào. Đó. Rồi, mời em đi. Thực ra là mình đang ấp ủ một cái dự định, cũng chia sẻ với cả các bác là bảo là em Thống này, rồi chị Thủy là sẽ đi một chuyến xuyên Lào để làm sao mà giới thiệu được ẩm thực này, văn hóa này, những cái đặc sắc của hai nước Việt Lào. Đó. Hai nước Việt Lào là có cái biên giới giáp nhau rất là dài. Đó. Sau đó chị Thủy có thể viết một cuốn sách giao thương văn hóa Việt Lào. Văn hóa ẩm thực Việt Lào, đúng không? Chúng ta nói về Lào. Lào là đất nước mà rất quen thân thuộc và đáng yêu của người Việt Nam chúng ta. Người Lào Các bạn vừa biết rồi đấy, vừa rồi Quốc Tang là người Việt Nam chúng ta để 2 ngày. Vâng. Quốc Tang. Vâng, em biết tin thì rất là xúc động. Và đây là lần đầu tiên người Việt Nam làm điều đó. Ok em. Đây 100% phải cho thêm đi. Nhất là người Chanh Việt thì nào? Nam. Nhưng mà có những bạn như Nun này là rất là tuyệt vời luôn. Nhưng mà lần sau anh sang Lào anh đi food tour ở Lào em đi với anh nhá. Anh alo em. Anh alo em sang. Ok. Nào. Sao bài đi mày? Nhớ là chị em sang Lào đấy. Được. Tu và Nun sang Anh Lào. Tu. Ok. Sao bài đi mày? Sao bài đi mày? Chúc mừng năm mới. Em một nửa nhỉ? Wow. Ở đây đang là một nhà hàng, nhưng mà rất nhiều các anh chị ở Việt Nam đang ngồi đây. Có lẽ là những người mà từng công tác ở Lào rất là lâu, họ muốn quay trở lại đây để trải nghiệm giống như kiểu là bố mẹ của bạn Á Hậu Thùy Anh. Nhớ lại là ngày lễ ngày Tết của Lào. Và những người kinh doanh tại 10 năm tại bên Lào đều đến đây nhớ lại ngày Tết. Nào, hay quá. Nên hôm nay là ở phòng đây rất là ồn ào, nhưng mà ồn ào trong hạnh phúc. Happy. Tết là phải là ồn ào mới đúng, mới chuẩn ngày Tết. Người Việt Nam là ăn Tết, nhưng người Lào là chơi Tết. Sẽ khác nhau hai từ. Đúng rồi. Người Lào là ăn Tết hình như 1 tháng hay là 3 tháng? Chơi Tết, người Lào là Chơi Tết 3 tháng. Chơi 1 tháng. Bắt đầu từ mùng 1 tháng 4 họ bắt đầu té nước rồi. Thế à? Nhưng mà ngày Tết chính của Lào là từ 13 đến 16. Nhưng mà tất cả mọi người bắt đầu té nước từ mùng 1 rồi. Đến tháng 4 họ biết ngày đây là Tết. Em ơi, bây giờ em giới thiệu tiếp một số món ăn ở đây đi. Món này món gì đây? Món này là món rong. Kiểu như Việt Nam sẽ là rong biển, Lào không có biển sẽ là rêu rong.
Đây là mọc từ đá ở sông. Chiên lên. Họ sẽ rửa sạch lên rồi giã rồi nó rải cái thảm ấy, phơi khô. Sau đó là rang lên, chiên lên. Nếu ai đang giảm cân thì có thể nướng. Món này là đặc sản của tỉnh Luông Hà Bang. Giảm cân đúng không? Món này là đặc sản tỉnh Luông Hà Bang. Có thể là món nhậu. Món này nhậu bén luôn. Đúng rồi. Em ơi. Em xin. Này, mình ăn xong cho mình đến nước một tén hai bạn này. Các lúc mà của em bán. Mình đến nước một tén cho hai bạn. Ngày hôm nay sẽ lấy bia té cho hai bạn này. Nào. Hôm nay bọn anh sẽ lấy bia té cho em nhá. Mày đâu ra đi. Anh tu. Em uống hết đi. Anh sẽ mời em một chút bia Việt Nam. Anh uống hết cái này thì anh cắt ra điều không ai tán em. Họ sợ chảy mất dép thì là em làm nào. Thì đã uống nhiều quá là trai Việt Nam là sợ cháy mất dép. Chảy mất dép. Em yên tâm. Bọn anh chạy là mất dép nhưng bọn anh đổi thành xăng giày. Em đang muốn ra hẳn visa hẳn ở Việt Nam cơ. Nhưng mà anh toàn cho em uống hết như này, trai Việt Nam chảy mất dép. Ok em. Được. Đây anh mời em một chút bia Việt Nam. Đây là bia gì anh? Đây là bia Camel sản xuất tại Quảng Trị. Đó. Quảng Trị giáp Lào. Đây mời em. Đúng rồi. Biết là Quảng Trị giáp Lào luôn. Quảng Trị giáp Lào. Ngày hôm nay là Nun với cả Tu là ngày Tết mà nên là chắc là uống phải say thì nó mới đúng không khí đúng không? Anh mời riêng em một tí nào. Nhưng mà ly của anh Hải sợ ít chứ. Đây. Hết đi nào đi rồi. Chị khôn phết rồi. Xin ít đá. Chú Hải nhá. Lên Sapa đi du lịch thì qua nhà anh. Rồi. Cái này trồng chéo ở Sapa. Của anh em biết cái này của anh. Quên từ nãy giờ xin lỗi các bạn là chưa pha chậm chéo để mời các bạn Lào thưởng thức. Em biết cái này là của anh. Biết cái này bán bao tiền một lọ không? 100.000 một lọ. Đấy. Em tận đây anh giới thiệu trên kênh. Đây là chẩm chéo được làm từ hạt dổi mắc khén. Ở bên Lào gọi là chẻo. Treo. Này, nếm thơm không? Thơm mắc khén. Em thích ăn mắc khén. Đúng không? Thích đúng không? Thích cái này hay là thích anh? Bí mật nhá. Ok. Trong một cái bát. Cắt được. Đoạn này cắt được này làm cái. Anh em thấy khả năng là tôi vẫn đi tán cái nào được đúng không? Đấy. Ok. Đây. Cho một chút Rồi, cho nước vào. Ôi biết cả cho nước vào luôn. Em xem anh pha sức mãi. Ôi thống này. Được đấy. Mai em làm đại sứ thương hiệu Tại Lào. cho anh tại Lào. Cho anh Em luôn theo dõi anh mà. Thế em có làm đại sứ sản phẩm này ở Lào cho anh không? Được. Đây cái này cái gì này? Nước gì đấy? Rồi heo luộc. Hả? Nước canh, nước lẩu. Nước canh. Đây. Đó, đây. Nếu anh muốn ăn kiểu Lào thì lấy xôi này chấm vào luôn. Đúng rồi. Em chờ một chút. 2 phút nó sẽ tan cái gia vị ra. Đó. Thôi bây giờ mình thưởng thức món này tiếp đi. Món này món gì đấy? Món này là nổm đu đủ. Nộm đu đủ. Tiếng là nó tẩm mặc hung. Tẩm mặc hung. Tẩm mặc hung là làm từ đu đủ. À. Món này người Lào ăn thế là rất là cay. Vì người Lào rất thích ăn cay. Ok. Anh mang chẩm chéo sang Lào bán là được đúng không? Được. Người Lào thích ăn ớt lắm. Cái gì đắng cay có thể bán ở Lào. Ok, đúng cô gái tuyệt vời. Cái gì có đắng có cay là bán được ở Lào. Đúng rồi. Cái gì đắng cay có thể bán ở Lào được. Cái ngọt thì sao? Ngọt thì sướng quá, phụ nữ Lào không thích. Ngọt thì thế ngọt mà. Phụ nữ
đấy. Ngọt cũng sướng. Đây người ta gọi là khổ rồi, khổ quá rồi. Sướng chưa đấy? Tắm cay quen rồi, ngọt không chịu được. À, anh Hải hết bia rồi nè. Tất cả các nền tảng của anh này đang là 13 triệu người theo dõi, có nghĩa là hơn cả dân số của nước Lào của em đấy. Chắc gấp đôi rồi anh Hải. Trong đó sẽ có rất nhiều người Lào. Em uống bia này đi. Món này có cay không anh? Món nào? Em thấy anh ăn cay được mà. Không cay mấy. Có ít ớt rồi. Thì em không có ý đó. Nhưng mà nếu em tự làm sẽ cay. Yeah. Vâng. Nhà em là ở đâu? Nhà em quê em thì ở Hòa Phân, giáp với Quan Sơn, Thanh Hóa. Vâng, nên em có thể nói tiếng Tây Thanh Hóa được. Nhưng mà em làm việc ở Viêng Chăn, em đang ở Viêng Chăn. Đang làm việc ở thủ đô Viêng Chăn. Và em đang ế. Người Việt Nam gọi là ế. Món này là món gì đây? Bả lạt thịt. Nhưng mà bả nưng mặc nào họ sẽ hấp lên, cá hấp trong tiếng Việt đây. Hấp lên sẽ giã nước chấm rồi đổ vào. Cái món này sẽ cuộn chua cay cay một chút. Đúng rồi. Rất dễ ăn. Vâng, tất cả các món còn Lào sẽ hợp với ăn với xôi. Vâng. Nó sẽ chua cay. Món Lào sẽ riêng về chua và cay. Chua cay. Ngọt một chút. Chấm một chút chồng chéo. Chấm với chồng chéo Việt Nam. Giao thừa văn hóa. Em thử chồng chéo. Nhưng mà nếu em muốn biết cái vị chồng chéo em phải dùng xôi này. Thế này. Cái này sẽ biết vị chồng chéo của anh như nào. Chồng chéo này. Cái này bên nào gọi là thơm mắc khén. Thơm mắc khén. Nấu ăn với thịt nướng đây là rất ngon. Em có thể làm công tác để bán ở Lào. Được, ok nhá. Chốt kèo. Món này người Lào thích ăn món nướng mà. Cái này phù hợp với món nướng. Cay à? Đôi à? Cay đâu, người Lào thích đắng cay. Hả? Ngon à? Nào anh em muốn đi, nấu đâu hả? Hết nhá. Mật lời, anh Thủy mật lời. Hôm nào mình bảo là hết rồi gọi là gì nhỉ? Mật lời. Em uống xong em phải Mật lời. Uống xong phải. Đúng rồi. Em học văn hóa Việt Nam họ bảo là uống rượu không khà, đàn bà không thích. Ok. Anh nói biết 100.000 câu đấy. Cái gì? Em nói 1.000 câu không câu nào tuyệt vời bằng câu này luôn. Cái gì? Uống rượu không khà, đàn bà không thích. Mình uống xong mình lại Có nghĩa là đàn bà uống rượu thì không gì? Uống rượu không khá. uống rượu không khà, đàn bà không thích. Thế đàn bà uống rượu thì sao? Ngược lại là gì? Chưa có. Để đàn Bây giờ em uống rượu không khả đàn ông không thích. đây em khà rồi. Có nghĩa là đàn ông có thích em. Ok. Thôi nhưng mà nói tuyệt vời. Con gái sẽ là nam nhì uống được, chị em mình cũng uống được. Nha. Vâng. Anh sang bên Lào á, là mẹ nuôi của Thống này. Ôi rồi ôi, đưa anh đi uống say cái chết ra. Anh sang Lào mấy lần rồi anh? Đầu tiên. Mấy lần tiên à? Sang năm mời chị Thủy và anh Hải sang Lào, em tiếp. Ok nhá. Em làm hướng dẫn viên. Có chắc chắn không? Có chắc chắn em làm hướng dẫn viên không đồng. Ok. Thôi nhưng mà bây giờ chị ơi, bây giờ là phải uống với nhau một ly để nhớ. Bởi vì hôm nay nhá, em nói như thế là có video nhá. Đấy. Vâng.
chắc là chắn luôn. Anh em mình sang Lào là em Nu với cả em Tu là hướng dẫn viên không đồng luôn. Đúng rồi, em làm hướng dẫn viên không đồng. Đồng thì bao nhiêu kíp? Không đồng Việt. Không đồng Việt bao nhiêu kíp đó? Kíp là tiền thẳng tiền Lào. Rồi. Em nói chuẩn đi, em không uống đâu. Không, một ngày 2 két bia được. Ngày 2 két bia? Vâng, chia nhỏ. Em ơi, anh đây anh nhà sản xuất bia rồi nên em yên tâm. Ok. Chốt kèo. Chốt bia uống. Nhà của anh Tụng này gần cánh đồng Chum ấy, rất là nổi tiếng. Cánh đồng Chum ấy. Cánh đồng là có nhiều cái chum đá. Em có 10 phút đi xe luôn. Ngày xưa người Việt Nam chết nhiều nhất ở vì chiến tranh. Nên là đấy nơi hữu nghị rất là lớn tình Việt Lào. Từ thành phố là đi ra đến 10 phút à? Ở đấy Nhà anh nghĩ thì nhà. Ở đấy không chỉ là người Lào mất nhưng mà cả là người Việt Nam. Tình hữu nghị đoàn kết. Đến bây giờ họ vẫn đi tìm hài cốt của chiến sĩ Việt Nam. Hàng năm hài cốt của chiến sĩ Việt Nam vậy. Em ơi, bây giờ thì cái này món này là là món gì em nhỉ? cái này là không phải là truyền thống là món Lào mà là giống món Thái Lan hơn. Làต้มยำ.ต้มยำcung. Cung có nghĩa là tôm. Món này họ sẽ nấu với hải sản, sẽ chua. Cái món này là khi mình xay để uống, ăn món này sẽ hợp. Xay. Tỉnh luôn này. Món này bên bia nhiều lắm. Khi mình xay mình có thể ăn món này. Thôi em mời chị đi. Không. Nhưng mà rất nhiều món ngon. Thực ra ở Lào sẽ có một món nữa đặc sản nhất là ọ lảm. Ọ lảm họ sẽ nấu từ thịt bò khô ấy. Thịt bò khô nấu lên ăn với xôi và canh măng, món canh măng. Em ơi, bây giờ là em Anh ấy mình bán nưng mặc nào? Anh mời em miếng bán nưng mực nào. Bán nưng mực nào em xin. Em chấm với thử cái này đi. Chấm nhỉ. Cái này giao thừa văn hóa. Ngoài cái vị chua của món Lào kết hợp với cái vị thơm của mắc khén, chồng chéo mắc khén này, hợp với xôi Lào. Tóm lại cái gì của Việt Nam hợp với Lào hết. Một cô gái tuyệt vời, rất là xuất sắc. Đấy, Hải đang cần những người mà rất là am hiểu. Hả? Đăng ý à? Em có muốn anh giao bán em trên kênh của anh không? Em có duyên với tiếng Việt và đất nước Việt Nam. Không có duyên với giai Việt. Thế à? Đây đẹp trai này không thua à? Con thua. Đẹp hơn. Ăn thua. Đẹp trai quá. Đẹp trai quá. Chị hỏi thật nhá. Chưa một lần nào yêu trai Việt à? Chưa. Thề luôn. Em hơi bị lạ. Khoa của em toàn người nước ngoài. Em học với toàn em ít khi quen trai Việt Nam. Chị giới thiệu bạn trai cho em nhé. Chốt kèo. Thế uống cái đi. Nào chị em. Chuẩn bị tinh thần nhá. Chuẩn bị tinh thần. Chuẩn bị tinh thần sắp có người yêu Việt Nam. Chị Thủy nói chuẩn bị tinh thần em lại sợ như nào ấy. Tốt người nào ở đây? Đây là còn một món rất nổi tiếng ở Lào là món ọ lảm. Ọ lảm này đặc sản của tỉnh Luông Pha Bảng. Luông Pha Bảng là cố đô của Lào. Món này thì bắt đầu là sẽ làm từ thịt bò này, da bò thì da bò khô ấy. Họ phải cháy đốt lên rồi xả rồi họ bắt đầu nấu món này. Mình có thể kết hợp với
cà này, hoặc là cà chiên các thứ này. Ăn với xôi. Anh muốn thưởng thức món này dùng xôi. Em ăn thử đi anh xem nào. Người Lào ăn món này, cho em xin phép nhá. Đây này, bốc như thế này. Đây này. Chuẩn người Lào. Cảm ơn em. Anh nói nhiều vào, anh nói nhiều vào. Thôi em ơi, xôi anh ăn từ từ em ạ. Phinh ra vùng trùng nhắm mắt. Đấy. Ồ. Vâng. Anh thử cái miếng thịt bò này, và da bò. Vậy, cái này sẽ rất là mềm vì họ nấu rất là lâu. Nhưng ngày xưa người Lào nấu anh nấu với con sóc ấy. Luôn á. Món này ở Việt Nam bán, người Thái, người Lào bán rất nhiều. Ở đây gọi là món này gọi là món mọ. Nhưng mà em nghĩ là chắc là ở Tây Bắc mới có. Đúng. Ở Tây Bắc. Hà Nội chắc không có đâu. Ở Tây Bắc bọn anh gọi món này là món mọ này. Đây gọi là mọ. Lào sẽ là o. Gần giống nhau. Lào sẽ là o. Việt Nam là mọ. Như nào anh? Vị như nào? Ngon. Bởi vì anh từng ăn món này rồi. Nhưng mà muốn ăn chuẩn nhất là đến Luông Prabang. Luông Prabang là đây là món đặc sản của Luông Prabang. Muốn ăn chuẩn vị nhất anh phải đến Luông Prabang. Món này á, nó còn có là cái da trâu này nữa. Nó còn là trâu ăn bếp này, hoặc là để nó gọi là da trâu thối, nấu mọ này ngon lắm, thơm. Da trâu họ phải nướng lên, đốt. Không phải là nướng mà đốt cháy lên họ rồi giá. Nấu rất mấy tiếng là món này ngon. Không, ở trên Tây Bắc món mọ Tây Bắc khác. Đúng rồi đi. Mà người Lào anh hay nấu với lại con sóc ấy. Đúng rồi, món này có thể nấu với con sóc này, con chuột cũng được. Đúng. Đều được. Con gà. Vâng. Anh em mình chào mừng anh Tôn. Đấy. Chào mừng năm mới Anh ơi. Anh Tôn anh Tôn là một người anh của anh ở Cô Tô, ở đảo mới về. Đảo Cô Tô. Nhưng mà chào mừng nha. Rồi cho uống. Hả? Ngon không? Cái gì? Đây là một văn hóa của Lào. Khi mình đi nhậu ấy, sợ người khác lấy mất cốc của mình lấy cái gì đó lại cái này. Kiểu ngày xưa mình đi xem phim lót dép này. Mình là chủ của cái cốc này. Em ơi, bên anh ấy mà đi hát karaoke bọn anh cứ bỏ 8 quả vào đây để cho nó đầy lên. Em phải khôn thế. Ở Lào ấy. Quê chị được cho miếng thịt vào ấy. Em có thể cho ớt vào nhưng mà không cho thịt vào. Để mình chính là mình là chủ của cái cốc này. Anh hiểu. Nhưng mà một phần là đã có chủ. Đúng rồi. Nhưng cô này vẫn chưa có chủ. Đúng rồi, em chưa có chủ. Thôi được rồi, anh biết câu này của em rồi, em cứ cho anh xin lại cái này nhá. Hết em. Sau khi cái miếng rau này ngâm vào nước bia ngon hơn nhỉ? Phải cốc bia này mới ngon. Phải là cốc bia của Nun. Đấy. Rồi. Anh ơi, làm lý đàng hoàng đi. Anh rất là ngầm môi á. Hai anh em vừa vào ngồi lấy số điện thoại nhau. Lần trước mình có ra Cô Tô các bạn ạ, là anh Tôn là đưa đi quay rất là nhiều, đưa đi đánh bắt ở ngoài biển. Đó. Cho mình xây sóng các kiểu. Ui. Gì đấy? Xay quá rồi. Xay nun rồi. Hải xay nun rồi em ạ. Xay nun rồi. Anh xay rượu xay bia hay là xay? Anh nghĩ là xay em đấy.
Tiếng Việt. Say rượu, say bia làm chi? Chào mừng anh say em đi nè anh ơi. À, ok. Các bạn, hôm nay là thực ra là hôm nay rất là vui, mặc dù là từ nãy giờ uống hơi nhiều đấy, nhưng mà tuyệt vời anh ơi. Việt Lào mãi là anh em. Ok. Việt Lào Samaki. Em ơi, em rất nhiều lộc luôn. Hello. Em ngồi đấy cô chị, em ngồi bố mẹ em. Ngồi đây chứ. Ngồi đây xong rồi sang bố mẹ em. Nè. Xong tụi anh hơi gầy đấy. Quyết định không ra khỏi nhà một tuần. Ở nhà tập dục này 2 trận. Rủ đi đâu cũng không đi, hôm nay phá lệ để đi vì hôm nay Tết Lào. Em ơi, em rót cho Thùy Anh đi. Ăn gì xinh đấy. Đây là anh Tu. Anh Tu. Người Lào. Và đây là Tên nó họ tên là Tu Soman. Và đây là chị Nun, đang độc thân 1995. Đây. Dạ. Ông bà ơi, chờ tí con qua nhá. Ok. Dạ. Bây giờ mới chào nhau. Đúng rồi. Bây giờ mới tới. Em đến từ đấy rồi. Có. Anh tôi bây giờ mới tới. Thôi bây giờ chào mừng Á hậu đến với mâm nào. Nào. Lấy thôi. Nhưng không thể đổ. Họ chắc là 10 phút nữa. Cho anh tí đá, cho anh tí đá này. Đi sang uống với ông bà bên này một ly nào. Đi anh em mình sang bên này mời, sang bên này mời em ơi. Đi, tốt, tới đấy. Hả? Đi. Là người Lào. Con mời cô nhá. Chú đi đâu rồi? Cô biết tiếng Lào à? Người là bên Lào mà. Em là Lào về Việt Nam cho em có vợ Lào. Trời. Đây bò anh ghen lắm đây. Là cái gì? Bò chú ghen. Bò à? Bò là không phải. Miên đó. Anh mời chú vào đây. Đây. Con chúc khỏe chú nhá. Dạ. Sức khỏe em nhé. Bây giờ gọi là gì nhỉ? Chúc mừng năm mới à? Sốc đi bị mai đó. Sốc đi bị mai. Sốc đi bị mai. Sốc đi bị mai. Sốc đi chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Sốc đi bị mai. Nào. Sắp bài đi, sốc đi bị mai đó. Sốc đi bị mai đó. 1, 2, 3 tiếng Lào là gì nhỉ?
สบายดีปีใหม่ Nâng sòng sàng. Nâng sòng con biết à? Ôi ôi. I live there with you. Đúng rồi. Ok. Nâng. Em ơi. Rồi nâng song song. Nâng song song. Nâng song song. Mắt đơ. Mắt đơ. Muốn hết. 100%. 100%. Đúng rồi. Nâng. One more time. Mắt đơ nha. Mắt đơ. Nâng song song. Mắt đơ. Mr. Hà mãi nói chuyện với gái. Nói chuyện với gái đó. Nhìn gái thích quá. He like talking lady. Yeah. Thích lắm. Thank you. Không. Yêu vợ yêu con thôi. Yêu vợ yêu con thôi. Very sure. Buddha. Ok đấy. Đi đâu hai vợ chồng đi cùng. Hôm trước là em mời chị đi ăn. Xong chị ok nhá. Lên xe xong rồi chị gọi anh không đi, chị không đi luôn. Đấy rồi đấy. Come on, chùa Buddha. Vâng, cảm ơn chú nhá. Dạ. My love. Cô hết đi. My love muốn hết đi. Lấy xe, chứ đâu lấy xe. Lái xe trên con driver. Yêu chú, ok. Đâu muốn hết đi em. Thích con gái lắm. Hồi xưa nên làm. You know, because he has a loud girlfriend, I buy him come back to Vietnam. Hàng luôn đấy, trai là không ai cũng phải với em đâu. Yeah. I said cannot go back. My policy, any Vietnamese manager work for me, never have loud girlfriend. If I have loud girlfriend, I fire. I know you are very good man. No, not good man. Bình thường thôi. Take care of family thôi. Hết đi cô nhá. Vâng. Em sống mắt đơ nhá. Nhưng mà chú nhìn rất là đẹp trai. Handsome. Đấy. Come on, cầm chà la lai đơ. Cầm chà la lai đơ. Chào Kukan. You are Sam. Chào Kukan. Em nói anh đẹp trai. Anh nói chào em. Ai và anh. Chào Kukan. You are Sam. Em Sam handsome. Có nghĩa là em cũng đẹp trai. Rồi. Anh thôi, không phải Có nghĩa là hai người đẹp trai. Đúng rồi. Same but different. Người Lào thích nói thế này đấy. Thế à? Same but different đấy. Thank you. Vâng, tới nhà mình đi Lào cùng nhau một chuyến. Vâng, đấy. Ok. Dạ. Nhà nhiều đất lắm, nhiều tiền lắm. Invite to our garden, take view, very nice view. Really? Yeah. My garden. Đến đây, đến vườn của anh chị rất là đẹp, nhưng mà đến làm Sông Hồng đấy, trong bài sông Hồng. Hôm nào đến bài là sông Hồng, nó là cái gì? Very good for your video. Thank you. I will come there. As soon as possible. Con come together. Con ở nhà nhá. Go do head. Yeah. Very good for your TikTok video. Thank you. Yeah. Tuyệt vời quá. Ok. Rồi con cảm ơn nhá. Tí cô chú sang đây uống với con tí nhá. Ok. Anh em vừa đi công tác về. Uống được mấy ly rồi. Em ở đây ở đường Thái Y. Của mấy anh em. Rồi em học được một câu. Trai Việt Nam vừa đẹp trai này còn ga lăng. Tuy hơi lăng nhăng nhưng được cái giàu. Hay hơi lăng nhăng. Em ơi. Hải lăng nhăng à? Không. Nó học được một câu. Trai Việt Nam
Cái gì? Đọc lại. Trai Việt Nam vừa đẹp trai lại còn ga lăng. Tuy hơi lăng nhăng nhưng được cái giàu. Anh Hải tại sao lại nói anh như thế? Không, nó học bên kia, nó học bên anh. Được cái ngầu. Được cái giàu. Ngầu. Giàu. Nào đừng có nhầm từ đã chết đi. Chào mừng mấy anh em mới đến nhá. Anh em mình đây là anh em Việt Nam chứ. Đây là cái nào à? Người Lào hết à? Đây là chơi với luôn, chơi với bọn em. Ok. Hôm nào anh sang Lào mấy anh em đi chơi với anh nhá. Em bên kia kìa, đôi bên chân luôn. Em không ăn được. Đó là học bên quân sự này. Học bên quân sự quân đội. Nào anh em mình đây đi. Nâng song sam nhá. Nông song sam. Vô. Sao vậy đi mi mai? Hoặc là nông song sam. Nông song sam. Sao vậy đi mi mai? Bắt đầu. Chơi với nhau ta? Chơi đi. Bắt đầu là cái gì? 100%. Murder là hết nhá. Hết đi à? Hết nhá. Rồi. Ok, hôm nay rất là tuyệt vời. Chị ơi, bây giờ như này, từ mình té bia, mình cứ tận nước. Bây giờ ấy là anh em mình sẽ kết thúc video. Nút chờ tí. Đi đâu? Xả nước cứu thân à? Có sao không? Anh Hải ơi, các em bộ đội là ngày xưa là xả thân cứu nước, nhưng mà bây giờ em muốn đi xả nước cứu thân. Chờ một chút đã, bây giờ anh em mình chốt một câu rô một cái để anh em xin phép kết thúc video để anh em mình ngồi nhậu nhá. Rót đi, nào. Phải nói là hôm nay rất là vui. Thực ra là mình cũng đi rất nhiều những nước mà để tham dự những cái Tết. Đấy. Hôm nay là rất là vui. Hạnh phúc vì các bạn đã đến Lào đúng không? Rồi. Luôn này. Em tên là gì? Tên là Say. Say ý hả? Bài này là đang học ở bên học viện kỹ thuật quân sự. Học viện kỹ thuật quân sự. Ok. Chú bộ đội có 2 khẩu súng. Nói như tôi. Em có 2 khẩu súng à? Chú bộ đội có 2 khẩu súng. Chị em đôi xe em luôn. Các anh này là xả thân cứu nước. Bây giờ chị em mình là xả nước cứu thân. Nào, bắt đầu nào, rô cái đi. Bây giờ vào đây nào. 1, 2, 3 rồi, tiếng Việt đi. 1, 2, 3 rô nhá. 1, 2, 3 rô. 2, 3 vô. 2, 3 vô. Có bao nhiêu? Chúc mừng năm mới Lào nhá. Nào. Chúc mừng năm mới. Sau đây Hải cũng xin phép kết thúc video ở đây. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hy vọng sau này sẽ có dịp để được qua Lào để các bạn đây đưa anh em mình đi giới thiệu văn hóa ẩm thực Lào. Xin chào, hẹn gặp lại tất cả các bạn vào video kế tiếp. Các bạn chào hết. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương, nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền.
đẹp biết bao ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về, anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình. Đẹp biết bao chợ tình biên giới Sapa, em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương nồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn. Chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước. Xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương. Nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền, đẹp biết bao ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về, anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình. Đẹp biết bao chợ tình biên giới Sapa, em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương nồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn. Chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai.